những định luật ngầm trong cuộc sống. Một, định luật đường tắt. Nếu được chọn, ai cũng muốn đi đường tắt cho nhanh. Thật ra, đây là đoạn đường khó đi nhất. Hai, định luật bản lĩnh. Hãy luôn chắc rằng bạn không bao giờ để tính cách lấn át bản lĩnh của mình. Ba, định luật trưởng thành. Trưởng thành là quá trình chuyển tiếng khóc tỉ tê thành âm thanh không lời ẩn sâu bên trong mỗi người. 4. Định luật hiểu lầm. Nếu mọi người đều hiểu lầm bạn, có nghĩa là bản thân bạn đang có vấn đề. 5. Định luật đố kỵ. Người ta thường không ganh ghét khi kẻ lạ thăng quan tiến chức, mà cảm thấy khó chịu khi đứa bên cạnh bắt đầu có chút gì đó hơn mình. 6. Định luật lợi dụng. Đừng sợ bị lợi dụng, chỉ e bản thân không còn gì để người khác có thể dùng đến. 7. Định luật thành công. Nếu không thành công, cuộc sống của bạn sẽ bình an và không có nhiều bạn bè. Bằng ngược lại, bạn sẽ vì sự xuất sắc đó mà mất dần những người bạn thân. 8. Định luật sợ hãi. Người mới sợ người cũ, người cũ sợ người giỏi, người giỏi sợ người cùng đường. Hãy cẩn thận với người cùng đường. 9. Định luật khó khăn. Kẻ hân hoan khi bạn gặp khó khăn là địch thủ, người vui với thành công của bạn là bạn hữu. Còn ai lo lắng khi bạn bất an chính là người bạn cần quan tâm đến. 10. Định luật sai lầm. Sai lầm lớn nhất của chúng ta là đối với người lạ quá lịch sự, còn người thân thì lại hà khắc thái quá. 11. Định luật thiệt thòi. Chỉ khi bạn không cho rằng mình bị thiệt thòi, người khác mới thôi chiếm phần lợi lộc.